Tế Hanh sinh năm 1921 mất năm 2009. Tên thật là Trần Tế Hanh, quê Quảng Thôn Đông Yên, xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Thời nhỏ học trường làng, rồi trường huyện. Năm 1936 đầu tiểu học ra học tại trường quốc học Huế. Năm 1943 đầu tủ tài triệt học. Ông sáng tác thơ từ sớm và đã đứng trong phong trào thơ mới, với tập nghẹn ngào dành giải khuyến khích của từ lực văn đoàn. Tham gia Việt Minh từ tháng 8 năm 1945, Tệ Hanh đã trải qua cả công tác văn hóa, giáo dục ở Huế, Đà Nẵng, là ủy viên giáo dục trong ủy ban lâm thời thành phố Đà Nẵng sau khi cách mạng tháng 8 thành công. Năm 1947, ông làm việc trong ban phụ trách trường trung học Bình dân Trung Bộ. Năm 1948, ông ở trong ban phụ trách liên đoàn văn hóa kháng chiến Nam Trung Bộ, ủy viên thường vụ chi hội văn nghệ liên khu V. Năm 1957, khi thành lập Hội Nhà văn Việt Nam, ông là ủy viên thường vụ hội khóa 1. 2 Ủy viên thường vụ Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Việt Nam 1963, tham gia ban chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam nhiều khóa, giữ các chức vụ: Trưởng ban đối ngoại 1968, Chủ tịch Hội đồng dịch thuật 1983, Chủ tịch Hội đồng thơ 1986. Tệ hành mất ngày 16 tháng 7 năm 2009 tại Hà Nội. Mời các bạn cùng đến với bài thơ Nhớ con sông quê hương Quê hương tôi có con sông xanh biếc Nước gương trong soi tóc những hàng tre Tâm hồn tôi là một buổi trưa hè Tọa nắng xuống lòng sông lấp loáng Chẳng biết nước có giữ ngày, giữ tháng Giữ bao nhiêu kỷ niệm giữa dòng trôi hỡi con sông đã tắm cả đời tôi. Tôi giữ mãi mối tình mới mẹ. Sông của quê hương, sông của tuổi trẻ, sông của miền Nam nước Việt thân yêu. Khi bờ tre rượu rịch tiếng chim kêu, khi mặt nước chập chờn con cá nhảy, bạn bè tôi tùng năm tùng bảy, bầy chim non bơi lội trên sông tôi giơ tay ôm nước vào lòng. Sông mở nước ôm tôi vào già. chúng tôi lớn lên mỗi người mỗi ngà. kẻ sớm khuya chài lưới bên sông. kẻ cuốc cày mưa nắng ngoài đồng. tôi cầm súng xa nhà đi kháng chiến. nhưng lòng tôi như mưa nguồn, gió biển. vẫn trở về lưu luyện bên sông hình ảnh cô em đôi má ửng hồng. Tôi hôm nay sống trong lòng miền Bắc. Sờ lên ngực nghe trái tim thầm nhắc. Hai tiếng thiêng liêng, hai tiếng miền Nam. Tôi nhớ không nguôi ánh sáng màu vàng. Tôi quên sao được sắc trời xanh biếc. Tôi nhớ cả những người không quen biết. Có những trưa tôi đứng dưới hàng cây bỗng nghe dân cả một nỗi trang đầy hình ảnh con sông quê mát rười lai lặng chảy lòng tôi như suối tưới quê hương ơi lòng tôi cũng như sông tình bắc nam chung chảy một dòng không gành thạc nào ngăn cản được tôi sẽ lại nơi tôi hằng mơ ước không? tôi sẽ về sông nước của quê hương tôi sẽ về sông nước của tình thương cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi ra những video tiếp theo thân mến chào các bạn